Ngày xưa, vào đời vua Hùng thứ ba, có hai anh em Cao Tân và Cao Lang rất thương yêu nhau. Jadis, sous le règne du troisième roi fondateur Hùng, vivaient deux frères, Cao Tân et Cao Lang. Leur nom Cao, qui signifie grand, avait été donné par le roi à leur père en raison de ses exploits, mais aussi de sa grande stature. Ayant perdu tôt leurs parents, les deux frères étaient très liés et complices. Ils vivaient et travaillaient ensemble, restant constamment proches l'un de l'autre. Cha họ là người cao to nhất trong vùng, từng được vua Hùng ban thưởng và đặt tên cho là Cao. Từ đó gia đình lấy họ Cao. Cha mẹ qua đời sớm, hai anh em không rời nhau nửa bước và cùng đến học chung một thầy tên là Lưu Huyền. Les deux frères suivaient ensemble les cours d'un vieux maître du nom de Lưu Huyền. Maître Lưu avait une fille prénommée Liên, dont la beauté n'avait d'égal que sa douceur. Nhà họ Lưu có người con gái tên Liên, rất ngoan và xinh đẹp. Ông giáo quý hai anh em họ Cao nên gả con gái mình cho người anh cả, vì theo phong tục Việt Nam, người anh cả phải lấy vợ trước. Appréciant beaucoup les frères Cao, le vieux maître accorda la main de sa fille à Tân. Ainsi, il respectait la tradition vietnamienne selon laquelle l'aîné doit se marier en premier. Une fois marié, Tân éprouvait toujours autant d'affection pour son cadet, mais il n'était plus en mesure de lui accorder autant de temps et d'attention. Tân sau khi có vợ vẫn tiếp tục yêu thương em trai mình, nhưng không còn chăm sóc em như trước nữa. Lang lấy làm buồn giàu nên bỏ nhà ra đi. Lourd de chagrin, Lang prit la décision de partir. Après avoir marché des jours durant, Lang arriva au bord d'une rivière qu'il ne put franchir. Là, il s'écroula et mourut d'épuisement. Il se transforma alors en un rocher de chaux d'un blanc immaculé. Tới bên bờ suối, Lang kiệt sức, gục chết và hóa thân thành tảng đá vôi trắng tinh. Tân không thấy em về, vì thương nhớ nên quyết đi tìm. Ne voyant pas Lang revenir, pris d'inquiétude, Tân partit à sa recherche. Il suivit le même chemin qui le mena jusqu'au pied du rocher de chaux. Harassé de fatigue, il succomba à son tour. Tân se métamorphosa alors en un bel arbre élancé, l'arrêtier,
doté de petits fruits verts et de longues feuilles de palmier qui semblaient vouloir de leur ombre protéger le rocher. Đến bên bờ suối, Tân mệt lả, gục chết bên tảng đá vôi, biến thành cây cau với những quả nhỏ và lá cỏ xanh tươi tỏa bóng mát trên khối đá như để bảo vệ em. Sans nouvelles de Tân, Liên se mit en quête de son époux. Liên không thấy chồng về, cũng bỏ đi tìm. Parvenue sur le bord de la rivière, exténuée par la longue marche, elle s'adossa au pied de l'arbre et rendit son dernier souffle. Elle se changea alors en une plante grimpante, s'enroula autour du tronc de l'arrêtier comme pour l'enlacer et se para de magnifiques feuilles vertes en forme de cœur. Nàng đến bên bờ suối, ngồi dựa vào thân cau mà chết, biến thành dây trầu quấn quanh thân cây với những chiếc lá hình trái tim. Một hôm, vua Hùng đi tuần qua đó, nghe thấy câu chuyện trên mà dạy cho dân Việt hãy dùng 3 thứ vôi, cau và trầu làm biểu tượng tình nghĩa thắm thiết anh em, vợ chồng. Un jour, le roi Hùng passa sur cette rive et apprit cette émouvante histoire. Il décréta alors que les noix d'arec, les feuilles de bétel et la chaux, ensemble, représenteraient l'amour entre époux ou entre frères. Từ đó, người Việt có phong tục dùng trầu cau như một lễ vật trong ngày cưới. Trầu cau tượng trưng cho tình yêu thương vợ chồng và lòng chung thủy sắt son. Depuis lors, les Vietnamiens ont coutume de présenter en offrande, lors du mariage, les noix d'arec et les feuilles de bétel, symbolisant l'amour conjugal et la fidélité.